Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình HA trên các dòng firewall Cisco phiên bản OS FTD. Các dòng firewall FTD đều có chung cách cấu hình, do vậy các bạn có thể áp dụng với tất cả các dòng firewall FPR series như là FPR 1000, FPR 2100, FPR 3100 vân vân. Hướng dẫn này thì mình sẽ thực hiện trên firewall ảo hóa phiên bản 7.2.2. Với phiên bản FTD thì firewall chỉ hỗ trợ cơ chế HA Active Standby thôi. Nếu các bạn check trong datasheet có ghi firewall hỗ trợ Active và Active Standby thì Active là cơ chế trên firewall chạy OS là ASA Multi Context, còn FTD thì không hỗ trợ. Khi đó thì một firewall sẽ là Active và xử lý lưu lượng mạng. Thiết bị Standby sẽ không chủ động chuyển lưu lượng mà chỉ đồng bộ hóa cấu hình và các thông tin về trạng thái từ thiết bị Active. Trạng thái thiết bị được monitor sẽ bao gồm cả hardware, interface, software và trạng thái môi trường như nhiệt độ, vân vân. Nếu có một trong các thành phần được monitor bị lỗi, thiết bị Active sẽ chuyển sang trạng thái Standby và thiết bị Standby ban đầu sẽ chuyển sang Active và tiếp tục xử lý lưu lượng. Trong quá trình này, user sẽ không bị gián đoạn về dịch vụ mạng. Để cấu hình được HA thì sẽ có một số yêu cầu sau. Đầu tiên thì các thiết bị phải cùng module. Đối với các dòng hỗ trợ module thì số lượng module và loại cổng cũng phải giống nhau, nghĩa là các bạn sẽ phải mua hai firewall có phần cứng giống hệt nhau. Về phần software, cả hai thiết bị phải chạy cùng một phiên bản OS và được quản lý trên cùng một nền tảng. Nếu các bạn sử dụng FMC để quản lý thì cả hai thiết bị phải được ép vào FMC, còn nếu sử dụng FDM quản lý local thì hai thiết bị cũng phải cùng hoạt động ở chế độ local. Để cấu hình HA thì các bạn nên sử dụng cổng Management để quản trị. Khi đó mỗi firewall sẽ có một địa chỉ IP quản lý riêng và cấu hình trên cổng Management sẽ không được đồng bộ giữa các thiết bị. Ngoài ra thì các thiết bị phải có cùng cấu hình về NTP và phải có IP tĩnh trên interface. Với dịch vụ Cloud, cả hai phải được đăng ký trên cùng một khu vực hoặc không đăng ký Cloud. Các bạn có thể register hai thiết bị vào hai tài khoản khác nhau, tuy nhiên thì các license hoặc các tính năng được enable trên hai firewall phải giống nhau. Về cơ bản thì chúng ta cần hai thiết bị giống nhau về cấu hình phần cứng, phiên bản firmware và license. Các interface kết nối giữa hai firewall phải giống nhau. Ví dụ cổng 0 trên một firewall các bạn kết nối WAN và quay PPPoE thì các bạn cũng phải cấu hình tương tự trên firewall còn lại. Tốt nhất là các bạn nên cấu hình cơ bản một số tính năng, sau đó cấu hình HA, cuối cùng mới cấu hình các tính năng khác. Dựa trên những yêu cầu về HA thì trước tiên chúng ta sẽ cấu hình một số thông số cơ bản. Đầu tiên, các bạn sẽ cấu hình hai cổng Management trước. Các bạn vào menu Device, Management Interface. Sau đó cấu hình IP tĩnh cho các cổng này. Hai cổng này mình kết nối tới suite quản trị. Các bạn cấu hình theo quy hoạch của mình. Chuyển sang menu Time Service. Các bạn cần cấu hình NTP server trên cả hai firewall giống nhau. Nếu sử dụng NTP mặc định thì các bạn không cần cấu hình, do mặc định thì tất cả firewall đều sử dụng chung các NTP này. Trong trường hợp các bạn có NTP riêng thì chúng ta sẽ cần cấu hình giống nhau. Về license thì mình đang dùng bản ảo hóa và dùng thử 90 ngày. Phần này khi cấu hình các bạn chỉ cần chọn region giống nhau thôi, còn có thể khác nhau về tài khoản. Nếu không sử dụng Smart License thì các bạn không cấu hình trên cả hai firewall. Về firmware thì các bạn cần update firmware lên các version giống nhau. Cả về các database cũng vậy. Nếu chưa cùng phiên bản thì các bạn có thể update lên trong menu Update. Về interface thì chúng ta sẽ cần cấu hình IP tĩnh trên tất cả các interface. Nếu không thì nút Configure để cấu hình HA ở trên này sẽ không hiện lên để thao tác. Các bạn vào menu Interface và kiểm tra các cổng. Trong cột IP address, các bạn thấy có chữ static là OK. Nếu không thì các bạn sẽ cần phải cấu hình lại. Firewall của mình cổng outside chưa được cấu hình, mình sẽ cấu hình cổng này. Cổng này mình sẽ đặt IP tĩnh.
Tương tự trên firewall 2. Sau khi các cổng đều có IP tĩnh thì nút Configure trong phần HA đã hiện lên. Các bạn có thể tiến hành cấu hình HA cho firewall. Nhưng trước đó thì các bạn cần phải deploy toàn bộ cấu hình xuống firewall trước. Phần cấu hình trên firewall standby sẽ không quan trọng do nó sẽ đồng bộ toàn bộ cấu hình từ firewall active trừ cấu hình cổng management. Đây là mô hình mình sẽ sử dụng để cấu hình HA cho firewall. Mình sẽ sử dụng hai cổng G0-2 và G0-3 trên hai firewall để làm link HA. Các bạn có thể sử dụng cổng đồng hoặc quang đều được. Hai cổng này chỉ đồng bộ cấu hình và monitor trạng thái hai firewall nên các bạn chỉ cần sử dụng link 1 gig là được, không nhất thiết phải là các link tốc độ cao. Chúng ta sẽ sử dụng hai link, một là failover link và một link làm stateful failover link. Các bạn có thể sử dụng một link cũng được, tuy nhiên thì recommend là nên sử dụng hai link để dự phòng. Trên hai link này sẽ yêu cầu hai giải IP, mình sẽ sử dụng hai giải là 192.168.100.0/30 và 192.168.200.0/30 và cấu hình cho hai đầu link. Đây là các IP mình sẽ cấu hình cho interface, còn các đường uplink và downlink sẽ tùy thuộc vào từng mô hình, mình sẽ không hướng dẫn trong video này. Để cấu hình HA thì các bạn quay lại menu Device, nhấn Configure. Chọn role của thiết bị là Primary hoặc Secondary. Mình sẽ cấu hình firewall 1 làm Primary. Trong cột Failover Link, chọn Interface. Mình sẽ sử dụng cổng G0-2 làm Failover Link. Sau đó cấu hình IP cho các cổng này, các bạn nhập IP của thiết bị chính và phụ vào. Netmask mình đang quy hoạch là SIRC 30. Tương tự Stateful Failover Link mình sẽ chọn cổng G0-3 và đặt IP cho các cổng này. Nếu chỉ sử dụng một link thì các bạn tích chọn vào ô Use the same interface as the failover link này là được. Nhấn Active HA. Trong quá trình chờ thì các bạn tiếp tục cấu hình thiết bị standby. Standby cũng tương tự như trên thiết bị active thôi. Chọn role là Secondary Device. Các cổng và interface thì tương tự, chúng ta cũng chọn cổng và cấu hình đúng IP cho các thiết bị. Sau khi firewall standby deploy cấu hình xong thì các bạn sẽ thấy standby đang đồng bộ cấu hình. Các bạn chờ một lúc để firewall standby lấy cấu hình từ active về. Sau khi đồng bộ xong, firewall sẽ hiện role của các thiết bị lên. Như vậy là chúng ta đã cấu hình HA thành công. Các bạn chờ một lúc để firewall standby áp dụng cấu hình. Sau khi xong thì chúng ta có thể đăng nhập trên cả hai firewall bình thường.
Lúc này thì các bạn có thể tiếp tục cấu hình các tính năng theo mô hình của mình. Nếu Firewall 1 bị lỗi về phần cứng, các đường uplink vân vân thì Firewall 2 sẽ chuyển thành Active và tiếp tục xử lý lưu lượng. Mình sẽ reboot thử Firewall Active. Firewall Standby đã chuyển sang Active do Firewall Active đã bị shut down. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình HA trên Firewall Cisco FTD. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.